ai mà đang bị mụn cần một loại không bị chai, không lờ nốt mụn thì FOMO ngay theo cô học chăm da. Hốt cái tip chấm mụn S311 BioVerse này đi nha. Sản phẩm giúp giảm mụn, kháng viêm, kiềm dầu, có bổ sung thêm thành phần làm dịu, phục hồi hiệu quả mà rổ giá cực kỳ rẻ. Ụp ngay vương miện cho S311 BioVerse. Em này với thành phần chuyên hỗ trợ giảm mụn 311 gồm 3% succinic acid, 3% salicylic acid và 1% kẽm, hỗ trợ kháng khuẩn, xe cồi mụn và giảm sưng đỏ, chất gel dễ thấm, mùi khá dễ chịu, bôi lên mát mát, không chai lần mụn, không gây cháy nốt mụn hay bong chóc da. Với những nốt mụn nhỏ thì cần 1 đến 2 ngày, còn những vết mụn lớn hơn thì khoảng 3 đến 4 ngày là gom cồi luôn rồi nha. Và sau đó cũng không để lại thâm mụn luôn. Em này cũng hỗ trợ giảm tiết bã nhờn rất ổn nên cũng hạn chế việc hình thành mụn mới. Giá chỉ hơn 100k cho một tip này thôi. Nói chung ngon bổ rẻ, mấy bà đang bị mụn viêm thì thử nha.